Chào mừng các em đến với bài 13 trong chương trình tin học 12. Ở các bài học trước, chúng ta đã nắm vững cách xây dựng khung sườn trang web bằng HTML. Tuy nhiên, để một trang web thực sự chuyên nghiệp và thu hút, chúng ta cần một công cụ mạnh mẽ hơn để thiết kế giao diện. Mục tiêu của bài học hôm nay là giúp các em hiểu được vai trò và ý nghĩa của mẫu định dạng CSS trong việc trình bày trang web. Vậy CSS thực chất là gì? CSS là viết tắt của Cascading Style Sheet. Đây là một ngôn ngữ mô tả được sử dụng để thiết lập các mẫu định dạng cho trang web. Các em có thể tưởng tượng HTML như khung xương của một ngôi nhà, còn CSS chính là sơn tường, gạch lát và cách bài trí nội thất. Chìa khóa cốt lõi ở đây chính là khả năng tách biệt định dạng, hình thức khỏi nội dung, dữ liệu của trang web, giúp việc quản lý giao diện trở nên linh hoạt hơn bao giờ hết. Sau khi hiểu khái niệm, chúng ta hãy cùng xem ngữ pháp của ngôn ngữ này. Một quy tắc CSS cơ bản luôn luôn bao gồm không hai phần chính, bộ chọn, dùng để chỉ định cụ thể phân tử HTML nào sẽ được áp dụng định dạng, ví dụ, áp dụng cho tất cả các thẻ H1 hay các đoạn văn P. Vùng mô tả, đây là nơi chứa các lệnh định dạng thực tế, và các em lưu ý là chúng phải được bao bọc bên trong cặp dấu ngoặc nhọn. Đi sâu hơn vào vùng mô tả, mỗi lệnh định dạng sẽ tuân theo cú pháp, thuộc gạch dưới tính, giá gạch dưới trị. Thuộc tính là yếu tố các em muốn thay đổi, như màu sắc, cỡ chữ. Giá trị là mức độ hoặc kiểu định dạng tương ứng. Quy tắc dấu câu cực kỳ quan trọng, các em phải dùng dấu 2 chấm, mặt cười, để ngăn cách giữa thuộc tính và giá trị, và kết thúc mỗi khai báo bằng dấu chấm phẩy, mặt nháy mắt. Nếu thiếu các dấu này, trình duyệt sẽ không thể hiểu được lệnh của các em. Bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu cách kết nối CSS vào trang web. Có 3 cách, và cách đầu tiên cũng là cách chuyên nghiệp nhất, dùng tệp CSS ngoài. Cách làm, các em viết toàn bộ mã CSS vào một tệp tin độc lập có đuôi chấm CSS. Ý nghĩa, sau đó, các em dùng thẻ dấu bé link dấu lớn đặt trong phần dấu bé head dấu lớn để nhúng tệp này vào trang HTML. Ưu điểm lớn nhất là các em có thể dùng chung một mẫu định dạng cho hàng trăm trang web khác nhau, giúp tiết kiệm thời gian và dễ dàng đồng bộ giao diện. Nếu các em chỉ muốn định dạng riêng cho một trang web cụ thể, chúng ta sử dụng CSS nội bộ hay còn gọi là CSS trong. Cách làm, các em viết các quy tắc CSS ngay bên trong thẻ Style. Vị trí, thẻ này bắt buộc phải được đặt trong phần head của trang HTML. Phạm vi tác dụng của các lệnh này chỉ nằm gói gọn trong trang web chứa nó mà thôi. Cách thứ ba, và cũng là cách có mức độ ưu tiên cao nhất nhưng lại khó tái sử dụng nhất, là CSS đội tuyến. Cách làm, các em viết mã CSS trực tiếp vào bên trong thuộc tính style của thẻ mở phần tử HTML. Ví dụ, dấu bé H1 style bằng color, blue, dấu lớn tiêu đề xanh dấu bé, H1 dấu lớn. Cách này thường chỉ dùng khi các em muốn định dạng nhanh cho một phần tử đơn lẻ duy nhất. Để minh họa, chúng ta hãy xem một ví dụ về CSS nội bộ. Mục đích là làm cho tiêu đề H1 có chữ màu đỏ và một khung viền màu xanh dương bao quanh. Mã nguồn sẽ khai báo H1 color, red, border, 2 page solid blue, đặt trong thẻ style. Khi mở trang web này trên trình duyệt, các em sẽ thấy tiêu đề được trang trí đúng như yêu cầu. Nhận xét quan trọng, khối CSS trong thẻ head đã tự động tìm đến thẻ H1 trong phần body để áp dụng hình thức mà không hề làm thay đổi cấu trúc dữ liệu hay nội dung của thẻ đó. Một ví dụ khác về định dạng văn bản là sử dụng thuộc tính text indent. Ý nghĩa của lệnh này là tạo khoảng lùi vào ở dòng đầu tiên của một đoạn văn bản, giống như cách chúng ta trình bày trong các văn bản hành chính. Các dòng tiếp theo vẫn sẽ nằm sát lề trái theo mặc định. Tóm lại, tại sao chúng ta phải học CSS? Có 3 lý do chính: tách biệt hình thức và nội dung, giúp mã HTML trong sáng, chỉ tập trung vào dữ liệu. Viết một lần, dùng nhiều lần, giúp bảo trì và quản lý trang web cực kỳ nhanh chóng. Điều khiển hiển thị chính xác, CSS cung cấp bộ công cụ phong phú và chi tiết hơn rất nhiều so với các thuộc tính HTML thuần túy về màu sắc, vị trí và bố cục. Trước khi kết thúc, chúng ta hãy nhìn lại bảng tổng kết. CSS là ngôn ngữ tạo mẫu định dạng, cấu trúc lõi gồm bộ chọn và vùng mô tả, có 3 cách thiết lập, ngoài, nội bộ, nội tuyến. Lợi ích lớn nhất vẫn luôn là sự tách bạch giữa hình thức và nội dung để quản lý web hiệu quả hơn. Để củng cố lại những kiến thức vừa học, các em hãy trả lời 5 câu hỏi sau.